Có những điều mà nhiều reviewer sẽ khó nói cho bạn biết, bởi vì họ trải nghiệm quá ngắn. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Amateur Vlog nha. Hôm nay sau một năm mình sử dụng chiếc xe Forza 300 này thì mình quyết định làm một bài đánh giá về em nó sau một năm trải nghiệm. Thì mục đích của mình đó là muốn cung cấp cho các bạn thông tin về trải nghiệm lái xe thực tế, nhược điểm của xe nó. Trước khi vào phần đánh giá thì mình cũng xin nói rõ trước là mình không có bán xe, thành ra là mình cũng sẽ không giới thiệu hết tất cả các tính năng như những kênh bán xe khác. Thứ hai nữa là tính mình rất là thẳng thắn, cho nên là có sao mình nói vậy. Và ngoài ra mà những đánh giá của mình đó là ý kiến chủ quan cá nhân, cho nên là nếu mà có những gì chưa đúng hoặc là chưa chính xác thì các bạn có thể vui lòng để lại comment bên dưới. Về cảm giác lái của chiếc xe này thì mình thật sự là rất thích, thật lòng đó các bạn. Lòng này mua ở đâu bạn ơi? Im nha, cắt sóng đi bây giờ. Sorry các bạn, con vlog nó nghĩa ghê quá. Để nói về trải nghiệm, hãy cùng mình đi dạo một vòng nào. Let's go! Forza 300 khi đi trong thành phố nội ô các bạn, thì mình cảm giác bẻ lái Forza cũng dễ dàng lắm, luồn lách cũng khỏe nữa. Còn khi mà chạy chậm chờ đèn đỏ kẹt xe á, thì có hơi nóng chút xíu các bạn. Hơi nóng tỏa ra từ cục máy và cái quạt tản nhiệt nằm bên dưới cái yên của người ngồi trước á. Mình sẽ để hình cho các bạn dễ hình dung nha. Nó làm cho mình cảm nhận nóng ở hai bên mắt cá bên trong á. Nếu mà áp sát chân vào cái dàn áo của xe, người ngồi sau cũng sẽ thấy có hơi nóng tản ra ở ngay chỗ gác chân sau á các bạn. Một lần mình đổ là chạy trong thành phố cỡ 270 tới 290 cây số là nó sẽ hơi báo gần cạn. Mỗi lần đổ là mình đổ tầm 9,5 lít cho tới 10,5 lít, chứ cũng chưa bao giờ đổ được tới 11,5 lít. Mức tiêu hao nhiên liệu thực tế tầm 25 cho tới 28 cây số tùy theo cách của các bạn chạy. Tóm lại, Forza 300 đi trong thành phố thì mình thấy ổn các bạn. Mình sẽ để một số tiêu chí về vận hành tiện dụng theo bảng để các bạn dễ tham khảo hơn nha. Các bạn có thêm ý kiến hoặc đóng góp, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Còn về đi tour đi xa, mình có thể nói là ngon tùy các bạn. Đi đường xa khỏe, chạy lâu không mệt á. Không mỗi người á thì các bạn cần phải đáp ứng một trong số 3 hạng mục sau. Thứ nhất là tư thế ngồi phải thoải mái. Thứ hai là xe chạy êm, tay lái không bị rung rần, không bị tê tay. Thứ ba là nếu mà bạn có kính chắn gió hỗ trợ cao lên á, không có bị gió tạt vào trong người á, thì các bạn chạy rất là khỏe. Chỉ cần một trong 3 cái tiêu chí đó thôi là các bạn có thể đi xa được thoải mái rồi. Mức tiêu hao nhiên liệu tầm 30 cho tới 35 cây số trên 1 lít. Ngoài ra Forza có tầm nhìn quan sát rất là tốt các bạn, mọi thứ đều dồn hết vào trong phía trước, thành ra là mình chỉ tập trung thẳng thôi, không cần phải ngó hay liếc nếu như là kính chiếu hậu nằm trên ghi đông xe như những mẫu xe khác. Mình sẽ để một số tiêu chí về vận hành tiện dụng theo bảng để các bạn dễ tham khảo hơn nha. Còn về nhược điểm của xe á các bạn, nhiều lắm các bạn. Mình đếm sơ sơ theo quan điểm của mình đó là 11 cái lần nha. Đầu tiên á, là không có bảo hành chính hãng nè các bạn. Xe phân phối với dạng tư nhân nhập khẩu về, cho nên là các bạn bảo hành, sửa chữa, thay thế, bảo trì á, đều là do các bạn phải tự lựa chọn một nơi nào bạn cảm thấy nó an toàn, yên tâm. Như mình đi 1.500 cây số mình bị lỗi mâm á, thì chạy kêu lọc cọc rất là khó chịu. Nếu như các bạn mua chính hãng thì các bạn sẽ ra hết và các bạn sẽ được thay một cái mâm mới. Và sau khi đi một thời gian nếu mà thay mà không hết nữa đó thì lại ra hãng người ta thay cho các bạn, thay cho tới khi nào mà hết kêu hoặc là hết bảo hành thôi. Còn mình á là tự đi sửa, tự đi bỏ tiền ra thay á các bạn. Đến hiện tại á, mình vẫn có cảm giác lâu lâu nó kêu nhẹ, hoặc cũng không biết nó hết bệnh chưa nữa các bạn, nhưng mà thôi cứ đi tạm đi, mình thấy cũng ổn, không vấn đề gì. Còn thứ hai á là phụ tùng chính hãng, độ chế các bạn rất là khó. Một số thứ của Forza 300 á, nó dùng chung với SH300i như là cục máy, lọc gió hay là tay thắng dầu này nọ vậy đó. Còn lại hầu như là khác biệt các bạn. Ví dụ như là cái che bô xe đó, nó cũng không có giống SH300, nếu mà bị hư, bị gãy là mình cũng phải tự độ chế lại. Hoặc là phải đặt bên nước ngoài về. Đó, còn phụ tùng hiếm như vậy, dàn áo, các món đồ chơi các bạn cũng chỉ có thể đặt hàng từ bên thứ ba về. Yên xe chỉ là 50% touring thôi các bạn. Bạn biết vì sao mình dùng từ 50% không? Bởi vì yên to, bự hơn để đi đường xa thì có rồi các bạn. Tuy nhiên nó chưa có đủ. Nó không có hỗ trợ tựa lưng cho cái người ngồi trước. Yên sau cũng quá ngắn, chưa có êm. Và cái da yên á, nó nhão nhão, nó mềm. Mỗi lần các bạn thắng xe lại là cái người mình nó cứ cục sụp xịt, rất là khó chịu các bạn. Từ những yếu tố đó cho nên mình đánh giá 50% là cao rồi đó. Các bạn có thể tham khảo thử cái yên xe BMW C400 GT nè. Nó ngồi thoải mái lắm và cái cảm giác cái tựa lưng ở người trước rất là tuyệt vời các bạn. Cho nên nó sau khi mà 5 tháng mình cố gắng chấp nhận nó rồi đó, mình cũng phải đi độ lại cái yên thôi các bạn. Nhược điểm thứ tư á, là hệ thống phuộc không có ngon các bạn. Nó không có ngon như con ADV 150 luôn á. Phuộc trước mình cảm giác nó hơi yếu. Đi một thời gian tầm 3 tháng là nó bị xì dầu rồi các bạn. Mình phải độ một cái bộ kit ISS vào thì thấy nó ngon hơn một chút xíu nhưng mà chưa ngon lắm.
cái lò xo ITS rất là ngắn, cho nên nó là mình mới dùng cái lò xo của thằng Olin nó dài hơn chút xíu mình để vào. Mình test chạy tới bây giờ thì thấy nó êm ru rồi các bạn, chạy rất là thích nha. Còn riêng phuộc sau á, nó không có bình dầu như là mấy con ADV 150. Nếu mà chở nặng á, thì mình có cảm giác nó hơi trao nhẹ mỗi khi mình bẻ lái nha. Cho nên nó mình phải độ một cái phuộc bình dầu vào, có chỉnh lò xo với lại cái rebound thôi các bạn, chứ không có chỉnh trên cái bình dầu. Ngoài ra độ phuộc sau thì các bạn nhớ lưu ý hai việc. Thứ nhất đó chính là các bạn chọn loại có hai lò xo, lắp cái lò xo cứng hơn để không bị hiện tượng rung rần rè. Mình thấy có một loại phuộc Showa độ cho Forza đó, giá cũng rẻ mềm đó các bạn, tầm chưa tới 3 triệu nha. Nhược điểm thứ năm á thì xe này đang dùng Smart Key á, loại phổ thông á các bạn. Có nghĩa là nó không có chống dắt, nó không có tiếng bíp bíp khi mà các bạn tìm xe á. Sau khi mà mình nghiên cứu xong á, thì mình thấy là phải đi thay cục ECU khác có tính năng chống dắt vào và thay luôn Smart Key 3 nút điều chỉnh đó các bạn. Lưu ý là các bạn phải chạy lại phần mềm thì nó mới đồng bộ lại 4 món là ổ khóa nè, Smart Key nè, ECU nè, với là phun xăng điện tử thì xe mới hoạt động được nha. Với mình thì tính năng cơ bản như vậy là được rồi các bạn. Nhược điểm thứ 6 á, đó là mâm sau bị lỗi các bạn. Mình chạy được khoảng 1.500 cây số sau khi mà mua xe xong á, thì cái tiếng kêu ở bánh sau nó kêu lọc cọc khó chịu lắm các bạn. Khi mà các bạn chạy tầm 15 tới 20 cây mà chạy chỗ vắng á, đường vắng mà mình nghe được cái tiếng xe dội lại đó, nghe rất là khó chịu. Đi sửa cũng vài chỗ là lần đầu tiên á, thì mình đi đóng cọc vành mâm bên quận 5 á. Nhưng mà nói thật các bạn luôn là chỗ đó làm nó hơi ẩu các bạn. Đóng xong mình đi tầm 100 cây số là bị lại à. Cái thế là mình ra hết quen để kiểm tra. Có tới 5 anh thợ bù lại xem vì xe lạ quá các bạn. Rồi làm khâu mới thì đi được 1.200 cây thì nó lại bị kêu tiếp các bạn. Lần này mình phải nhờ bạn mình làm một cái mâm khác thay vào đi thử xem sao. Thì mình thấy chạy cũng tạm ổn. Mình cũng làm lại một cái phương pháp khác. Nó vẫn còn kêu lọc cọc nhẹ nhưng mình cảm thấy nó yên tâm hơn so với ban đầu rồi. Tại vì mình thích đi cái mâm zin. Cái mâm zin của mình đó là cái đường kính của mâm là 4 inch. Còn những cái mâm khác đa số là 3 inch hoặc là 3,5 inch thôi các bạn. Nó không có to bằng cái mâm của cái con Forza 300 này. Một điểm yếu nữa là xe cần lọc gió to hơn đó các bạn. Khi mình đi lọc gió zin á thì tầm 3.000 cây làm thay lọc gió mới. Xe nó thiếu gió, cảm giác chạy xe nó hụt ga làm sao á chứ không phải là do cái nồi. Đó thì mình test thử bằng cách là mình về hết gần nhà mình mua một cái lọc gió zin mới, gắn lọc gió mới thôi nha là đã chạy nó không bị rung rồi các bạn. Mình đi hơn 5.000 rồi cũng chưa cần vệ sinh lọc gió. Nhiều điểm thứ 8 là ghi đông xe được hàng chết. Mình không thể nào điều chỉnh nâng lên một chút xíu hay là chỉnh lại cho nó ra trước ra sau được. Còn cái này muốn thay là các bạn phải thay cả cái cụm dài tới gần chỗ gắn chén cổ luôn. Nhiều điểm thứ 9 là gác chân người ngồi sau nhỏ xíu à các bạn. Các bạn biết nó dùng chung với xe gì không? Gác chân của xe lít đó các bạn. Chiếc lít mà có cái cốp to á. Đây đâu phải là gác chân phù hợp với lại đi đường trường đâu. Bạn nghĩ có thoải mái cho người ngồi sau không? Nhiều điểm thứ 10 á, là lò xo mở yên xe yếu lắm các bạn. Lúc mình mua về thôi là mở yên lên là phải dùng tay để nâng nhẹ rồi chứ nó không có nâng lên được. Cho tới khi mà mình độ cái yên mới vô luôn là nó hoàn toàn bất lực luôn các bạn. Nó không có dựng lên được. Thế là mình phải tự đi mua một cái ti phuộc về mình chế cho nó tự nâng lên đó các bạn. Còn riêng về cái chân chống xe á, nó nhỏ xíu à, ốm tông teo luôn các bạn, như que đũa vậy đó. Mà chống một chiếc xe 180 mấy ký thì mình thấy nó không có an toàn. Cho nên mình cũng phải mua một cái chân inox khác mình thay vào luôn. Nhược điểm thứ 11 á, là quạt tản nhiệt thiết kế dở các bạn. Được thiết kế một cách phải nói là rất siêu cẩn thận. Không biết các kỹ sư thiết kế họ sợ chạy văng sình dơ hay sợ nước văng vào hư quạt, chứ đặt vậy là mình không biết rửa sao luôn các bạn. Nên kết quả là quạt tản nhiệt nóng ở dưới yên xe nè, tản ra chỗ các chân người ngồi sau và lại rất là khó vệ sinh. Nên từ Forza 350 á, đã thiết kế lại quạt tản nhiệt đưa ra phía trước luôn rồi, cũng đỡ các bạn. Còn một nhược điểm cuối cùng nữa đó các bạn là đi xe này á, bị nhiều anh em bạn bè hỏi dữ lắm. Hỏi quá trời hỏi luôn. Đùa thôi các bạn. Mình liệt kê cũng xong 11 nhược điểm rồi đó, các bạn có ý kiến gì để lại bình luận bên dưới giúp mình. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, subscribe kênh của mình nha. Các bạn muốn mình làm về nội dung gì hãy để lại bình luận bên dưới giúp mình. Như là Forza cần độ gì, những gì không cần độ, làm nồi xe trầy trật ra sao, làm sao giữ nồi zin mà êm nè, ưu điểm Forza 300 là gì, so sánh Forza 300 với lại Forza 350, X-Max 300 hay là so sánh với BMW C400 GT. BMW này mình đã đi được hơn 1 năm rưỡi, được 17.000 cây rồi các bạn. Xin chào tạm biệt các bạn.